SK Hynix, một trong những nhà sản xuất chip nhớ lớn nhất Hàn Quốc, vừa tạo dấu ấn trên thị trường tài chính quốc tế khi huy động thành công 26,5 tỷ USD thông qua đợt niêm yết cổ phiếu tại Mỹ. Đây được đánh giá là một trong những thương vụ phát hành cổ phiếu lớn nhất trong năm 2026, thu hút sự quan tâm, đặc biệt của các nhà đầu tư toàn cầu trong bối cảnh ngành công nghiệp bán dẫn đang bước vào giai đoạn tăng trưởng mạnh nhờ sự bùng nổ của trí tuệ nhân tạo AI. Thành công của đợt niêm yết không chỉ mang lại nguồn vốn khổng lồ cho SK Hynix mà còn phản ánh niềm tin của thị trường và triển vọng lâu dài của doanh nghiệp cũng như toàn bộ ngành sản xuất chip. Theo thông tin được công bố, đợt chào bán cổ phiếu của SK Hynix nhận được sự hưởng ứng vượt ngoài kỳ vọng. Nhu cầu mua cổ phiếu từ các quỹ đầu tư và tổ chức tài chính lớn tại Mỹ, châu Âu và châu Á đều ở mức rất cao, khiến lượng đăng ký mua vượt đáng kể số cổ phiếu được chào bán. Kết quả là công ty đã huy động được tổng cộng 26,5 tỷ USD, trở thành một trong những thương vụ niêm yết đáng chú ý nhất trên thị trường chứng khoán Mỹ trong năm nay. Ngay sau khi cổ phiếu bắt đầu giao dịch, thị trường ghi nhận diễn biến tích cực với khối lượng mua bán sôi động. Các chuyên gia cho rằng điều này phản ánh sự kỳ vọng của giới đầu tư đối với khả năng tăng trưởng của SK Hynix trong những năm tới, đặc biệt khi doanh nghiệp đang nắm giữ vị trí quan trọng trong chuỗi cung ứng chip nhớ dành cho các hệ thống AI hiện đại. Không ít nhà phân tích nhận định rằng SK Hynix đang bước vào giai đoạn phát triển mạnh nhất kể từ khi thành lập nhờ nhu cầu chưa từng có đối với các dòng chip nhớ hiệu năng cao. Nguồn vốn vừa huy động sẽ được SK Hynix sử dụng để đẩy nhanh kế hoạch mở rộng hoạt động sản xuất cũng như nghiên cứu công nghệ mới. Công ty dự kiến đầu tư mạnh vào việc xây dựng thêm các nhà máy sản xuất chip tiên tiến, mở rộng dây chuyền chế tạo chip nhớ băng thông cao HBM, nâng cấp công nghệ đóng gói bán dẫn và tăng chi phí cho hoạt động nghiên cứu, phát triển thế hệ chip mới. Đây đều là những lĩnh vực được xem là nền tảng cho sự phát triển của trí tuệ nhân tạo trong tương lai. Trong vài năm trở lại đây, chip nhớ HBM đã trở thành một trong những sản phẩm có nhu cầu tăng nhanh nhất trên thế giới. Khác với các loại bộ nhớ truyền thống, HBM được thiết kế để cung cấp tốc độ truyền dữ liệu rất cao, đáp ứng yêu cầu xử lý khối lượng dữ liệu khổng lồ của các bộ xử lý AI. Những hệ thống đào tạo mô hình ngôn ngữ lớn, trung tâm dữ liệu quy mô lớn hay là siêu máy tính hiện đại đều phụ thuộc vào loại chip này. Chính vì vậy, các nhà sản xuất GPU hàng đầu đều cần nguồn cung HBM ổn định để phục vụ hoạt động sản xuất. SK Hynix hiện được đánh giá là một trong những doanh nghiệp dẫn đầu thế giới ở lĩnh vực chip nhớ HBM. Công ty đã đầu tư mạnh vào công nghệ này từ nhiều năm trước và hiện là đối tác cung ứng quan trọng cho nhiều tập đoàn công nghệ lớn. Nhờ lợi thế về công nghệ và năng lực sản xuất, SK Hynix đã tận dụng tốt làn sóng phát triển AI để mở rộng thị phần và gia tăng doanh thu. Điều này cũng giải thích vì sao giới đầu tư dành sự quan tâm lớn cho đợt niêm yết cổ phiếu lần này. Bối cảnh chung của ngành bán dẫn cũng góp phần tạo nên sức hút của thương vụ. Sau giai đoạn suy giảm do nhu cầu điện tử tiêu dùng chững lại, thị trường chip toàn cầu đã phục hồi mạnh mẽ nhờ sự phát triển nhanh chóng của AI. Nếu trước đây điện thoại thông minh và máy tính cá nhân là động lực chính thúc đẩy doanh số bán dẫn, thì hiện nay các trung tâm dữ liệu, dịch vụ điện toán, đám mây xe tự hành, robot công nghiệp và hệ thống AI mới là những lĩnh vực tạo ra nhu cầu lớn nhất. Sự cạnh tranh giữa các doanh nghiệp sản xuất chip vì thế cũng trở nên quyết liệt hơn. Trong lĩnh vực chip nhớ, SK Hynix cạnh tranh trực tiếp với Samsung Electronics và Micron Technology. Samsung vẫn là nhà sản xuất chip nhớ lớn nhất thế giới xét về quy mô tổng thể, trong khi Micron đang tăng tốc đầu tư để mở rộng năng lực sản xuất tại Mỹ. Tuy nhiên, ở phân khúc chip HBM, dòng sản phẩm được đánh giá là trái tim của các hệ thống AI, SK Hynix đang sở hữu lợi thế đáng kể nhờ đi trước nhiều đối thủ về công nghệ cũng như quy mô sản xuất. Không chỉ chịu áp lực cạnh tranh từ các doanh nghiệp cùng ngành, SK Hynix còn hoạt động trong bối cảnh địa chính trị ngày càng phức tạp. Cuộc cạnh tranh công nghệ giữa Mỹ và Trung Quốc đã khiến chuỗi cung ứng bán dẫn toàn cầu thay đổi mạnh trong những năm gần đây. Mỹ, Hàn Quốc, Nhật Bản và Liên minh châu Âu đều triển khai nhiều chương trình hỗ trợ hàng chục tỷ USD nhằm phát triển ngành công nghiệp bán dẫn trong nước và giảm sự phụ thuộc vào các nguồn cung bên ngoài. Trong bối cảnh đó, việc huy động được nguồn vốn lớn ngay tại thị trường Mỹ sẽ giúp SK Hynix có thêm lợi thế để mở rộng hoạt động và củng cố vị thế trên thị trường quốc tế. Theo các chuyên gia tài chính, thành công của thương vụ còn phản ánh niềm tin mạnh mẽ của nhà đầu tư đối với tương lai của trí tuệ nhân tạo. Dù kinh tế toàn cầu vẫn đối mặt với nhiều rủi ro như lạm phát, lãi suất cao hay những biến động địa chính trị, các doanh nghiệp sở hữu công nghệ cốt lõi trong chuỗi giá trị AI vẫn tiếp tục thu hút dòng vốn rất lớn. Điều này cho thấy thị trường đánh giá AI không còn là một xu hướng ngắn hạn mà đang trở thành nền tảng phát triển của nhiều ngành công nghiệp trong nhiều năm tới. Khoản vốn 26,5 tỷ USD sẽ giúp SK Hynix tăng tốc mở rộng năng lực sản xuất trong thời điểm nhu cầu chip AI vẫn vượt xa nguồn cung. Nhiều tổ chức nghiên cứu dự báo nhu cầu đối với chip nhớ HBM sẽ tiếp tục tăng trưởng mạnh trong những năm tới khi các mô hình AI ngày càng phức tạp và đòi hỏi khả năng xử lý dữ liệu lớn hơn. Điều này đồng nghĩa với việc những doanh nghiệp có khả năng sản xuất HBM quy mô lớn sẽ nắm giữ lợi thế cạnh tranh rất đáng kể trên thị trường. Ở góc độ kinh tế Hàn Quốc, thương vụ này cũng mang ý nghĩa quan trọng. Ngành bán dẫn từ lâu
đã là trụ cột xuất khẩu của quốc gia này, đóng góp lớn vào tăng trưởng kinh tế và tạo ra hàng trăm nghìn việc làm. Việc SK Hynix tiếp tục mở rộng đầu tư không chỉ giúp củng cố vị thế của doanh nghiệp mà còn góp phần duy trì vai trò của Hàn Quốc như một trong những trung tâm sản xuất bán dẫn hàng đầu thế giới. Nhìn chung, việc SK Hynix huy động thành công 26,5 tỷ USD thông qua đợt niêm yết cổ phiếu tại Mỹ được xem là một cột mốc quan trọng đối với cả doanh nghiệp lẫn ngành công nghiệp bán dẫn toàn cầu. Khoản vốn khổng lồ sẽ tạo điều kiện để công ty mở rộng sản xuất, đẩy mạnh nghiên cứu công nghệ mới và đáp ứng nhu cầu ngày càng tăng của thị trường AI. Trong bối cảnh cuộc đua công nghệ giữa các tập đoàn bán dẫn ngày càng quyết liệt, thành công của thương vụ này không chỉ khẳng định sức hút của SK Hynix trước giới đầu tư quốc tế mà còn cho thấy ngành chip vẫn là một trong những lĩnh vực được kỳ vọng sẽ dẫn dắt tăng trưởng kinh tế và đổi mới công nghệ trong nhiều năm tới.